con vuông, cháu ngày hôm nay cháu đã di tích của đi vật của trong đã ban cho cháu trong ngày hôm nay. Con cảm ơn tất cả quý chú bác, anh chị, quý o dược, quý bạn bè thân hữu. Và sau cái buổi dâng kinh xong cho mẹ, mời các chú bác, anh chị và tất cả quý bạn bè thân hữu ra như cùng chung vui vẻ cháu trong một ngày vui vẻ đó. Nhà coi như cũng hơi chật thì mong quý vị mong thằng bà không thông cảm trong cái điều mà coi như là quanh lai có ngồi cho bố đó hả, có ngồi cho bố đó từ từ thôi mấy từ những cái bay coi như là bạc tao vô trong cái tao cũng giòn thì coi gì từ những cái đáng chứ đừng để lẫn gặp ba con cô bạc nương ngoài tạm biến. Đáng như mình ra cười đi nhiên. Ok đó là đang vui vẻ được rồi. Thì để cho vui trong những ngày vui trong ngày hôm nay, hỏi một lần nữa, ở đây có Minh đạo diễn cho quý vị, khi quý vị không biết xấu bóng thì Minh trách nhiệm cho quý vị trong cái buổi vui trong ngày hôm nay. Online được. Ở đây cũng rất là nhiều món ăn. Món ăn đầu tiên chả giò. Món ăn thứ hai gà bóp. Món ăn thứ ba là mực bóp. Mực nang bóp. Món ăn thứ tư là món xôi hồ. Món ăn thứ năm bánh bột lọc. Và món ăn thứ sáu mực bóp. Và món ăn thứ bảy cũng là gói cầm lông. Món ăn thứ năm thịt bò bóp lây ray. Và món ăn rau diệt ngứa miệng là món ăn là của rau sống. Kính mời quý vị tự nhiên thưởng thức. Tự nhiên thưởng thức. Một lần nữa thay mặt trong gia đình cháu cảm ơn tất cả quý anh chị và quý chú bác đã giúp đỡ cho món ăn trong ngày hôm nay thật là ngon. Vâng, sự nhớ chú Vong. Và để tiếp tục chương trình karaoke bằng nhạc này của ai thì xin cho lại. Hồi nãy chưa thầy đến. Dạ bê thui chứ phải bỏ. Dạ bê thui, đến trên này là bê thui. Ok. Dạ kính thưa quý vị, đây là vòng thấp, vòng cao không phải vòng thấp. Đến với quý vị trong nhạc vòng. Gì đấy, kiếp đỏ đen, quý vị coi như một nhạc đây nha. Chả giò, gà bóp, mực quay, nguyên thì xôi. Oh!
chẳng mấy mà thôi, giờ đây bạc vàng lắm phú vàng, có những buồn đôi cùng sẽ trôi hết, mày không tránh tay lại về không, mày nếu không là thiên, không biết đến ngày mai, nên giờ đây hơi đắng cay. Thấy thân xa nhớ hoang mang không đẹp.